Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Cuộc sống luôn có những điều bất ngờ và thú vị. Nhiều người từ khi sinh ra đã mang ngoại hình dị thường hoặc có khả năng đặc biệt khiến người khác phải kinh ngạc. Nhờ có khả năng độc nhất vô nhị đó mà nhiều người trong số họ đã được ghi danh vào sách kỷ lục Việt Nam và được mệnh danh là dị nhân. Và chẳng cần phải xem những bộ phim về các siêu anh hùng với những khả năng kỳ lạ. Nếu biết đến một trong những người trong video hôm nay, bạn sẽ há hốc mồm, kinh ngạc khi biết đến những năng lực đặc biệt của những dị nhân tại Việt Nam. Bạn có muốn biết những dị nhân đó là ai? Vậy ngay bây giờ, hãy xem video nhé! Choáng với 7 người Việt sở hữu năng lực đặc biệt đáng tự hào nhất. 7. Dương Anh Vũ, trí nhớ siêu phàm. Chàng trai có trí nhớ siêu phàm Dương Anh Vũ đến từ Ninh Thuận, người từng lập 4 kỷ lục về siêu trí nhớ học thuật. Dương Anh Vũ hiện là người sở hữu nhiều kỷ lục về trí nhớ học thuật nhất trên thế giới. Anh cũng là người sở hữu kỷ lục trí nhớ chứa khối lượng dữ liệu khoa học lớn nhất thế giới từng được xác lập. Chàng trai 29 tuổi này khiến cả thế giới kinh ngạc với khả năng nhớ đến 108 hệ thống dữ liệu thống kê toàn cầu với 22.248 mục. Trong đó chứa 41.725 con số, 18.725 hệ thống dữ liệu chữ, nhớ được 1.022 tác phẩm văn chương Việt Nam và thế giới, 2.500 địa danh trên bản đồ thế giới bằng ngôn ngữ quốc tế, 20.000 Shopee trong toán học. Thật là đáng khâm phục phải không? Từng là một cậu học sinh học rất dở, từng ở lại lớp, thi lại trong nhiều năm, từng học bổ túc hệ trung học phổ thông, nhưng với châm ngôn sống là nothing is impossible, không có gì là không thể. Và những kết quả tốt đẹp của ngày hôm nay chính là một chuỗi dài của việc đọc, tư duy, tích lũy không ngừng. Hai cha con bước đi trên cát ánh mặt trời. Dân. Bài gì? Đó là bài thơ Những cánh buồm của tác giả nhà thơ Hoàng Trung Thông. Sáu. Thái Ngọc, dị nhân không ngủ. Ngủ là một nhu cầu thiết yếu của con người, và với những người thích ngủ nướng như chúng ta thì chẳng gì có thể để nói rồi. Thế nhưng một người đàn ông mà thế giới hôm nay muốn chia sẻ với các bạn là người rất đặc biệt, chẳng cần đến cà phê hay bất kỳ thứ gì mà vẫn thức suốt gần 50 năm qua. Ông Thái Ngọc, sinh năm 1940, là một nông dân bình thường sống tại Quảng Nam. Sự mất ngủ hàng chục ngàn đêm của ông Ngọc vẫn còn là một bí ẩn của cả tự nhiên lẫn y khoa. Điều đáng ngạc nhiên là dù không ngủ trong một thời gian dài, nhưng sức khỏe ông Ngọc vẫn rất bình thường. Câu chuyện về dị nhân không ngủ Thái Ngọc đã thu hút truyền thông trong và ngoài nước với các đủ biện pháp để kiểm chứng. Nhưng rốt cuộc, nhà báo dù thấy nhau trực mệt mỏi, ngủ lì bì, còn ông Ngọc cứ tự nhiên trong đèn cuốc đất, làm đồng thâu đêm. Ông đi vào lịch sử ngành y khoa như một bí ẩn đến nay chưa ai giả mã được. Năm. Bé Tuấn Minh, thần đồng nhớ lịch. Người thứ ba sở hữu năng lực đặc biệt trong video hôm nay là một cậu bé chỉ mới 4 tuổi nhưng đã có thể thuộc lòng lịch vạn niên. Nghe rất khó tin nhưng đó là với người bình thường. Còn với thần đồng nhớ lịch Phạm Tuấn Minh sinh năm 2008 thì lại là chuyện khác. Năm 2 tuổi, Tuấn Minh đã thuộc lòng tất cả quốc kỳ trên thế giới. 3 tuổi, cậu bé đã có thể đọc sách báo rành mạch rõ ràng. Lên 4 tuổi thì khả năng của Tuấn Minh vượt trội hơn cả khi thuộc lòng lịch vạn niên, thậm chí có thể đọc vành Vatican, chi của từng năm. Năm 2017, cậu bé Tuấn Minh khi đó 9 tuổi đã có màn thể hiện đầy ấn tượng tại chương trình Little the Big Star Việt Nam, Mặt trời bé con. Không chỉ nhớ hết tất cả triều đại và tên các vị vua, Tuấn Minh còn khiến khán giả thán phục khi kể vành vách từng sự kiện lịch sử. Ông Nguyễn Phúc Giác Hải, Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu và ứng dụng tiềm năng con người từng đánh giá Tuấn Minh có bộ óc như máy tính, trong hàng triệu người mới có được một người như thế. 291 Tân Mùi 992 Nghiêm Thanh 93 Quý Lợi 94 Đắc Tân 95 Ngày Bác Hồ ra đi tìm đường cứu nước là ngày nào? Năm 6 Năm bao nhiêu? Năm 1911 4. Dương Đình Thắng, dị nhân ngậm điện. Ông Dương Đình Thắng sinh năm 1955 ở Hiệp Hòa, Bắc Giang. Các bạn có biết vì sao không? Bởi ông có khả năng miễn nhiễm với điện.
Các bạn biết đấy, một người thông thường nếu chạm vào dòng điện, kết cục biết chắc sẽ làm bạn với tự thân. Nhưng ông Thắng thì lại có thể để dòng điện đi qua người, biến thành vật truyền tải điện năng làm sáng bóng đèn. Hay khi ông ngậm dây điện, dùng bút thử điện dí vào người ông sẽ thấy bút thử điện sáng đèn. Theo ông Thắng, cơ thể ông chỉ chịu được dòng điện gia dụng 220V, còn những dòng điện cao hơn ông vẫn bị giật. Nhưng chỉ với bấy nhiêu thôi cũng đủ để chúng ta ngưỡng mộ phải không nào? Ba, ăn ớt, bôi ớt vào mắt. Tiếp theo danh sách hôm nay chính là hai vua ớt ở Huế, Bùi Ngọc Vinh, Bùi Ngọc Khánh. Vì sao gọi là vua ớt? Chắc các bạn còn nhớ vào những năm 2005-2006, dư luận khắp cả nước xôn xao về một kỳ nhân xứ Huế ăn ớt cay như ăn khoai, ăn bánh, có lúc còn ăn ớt thay cơm. Khi ăn có cảm giác ngon ngọt như ăn kẹo. Nghe thôi đã muốn lên cơn sốt với ớt. Với 1 kg ớt tiêu, hai anh em ông Vinh và Khánh có thể xử trong vòng 10 phút, với vẻ mặt bình thản như ăn cơm. Và chắc các bạn ai cũng một lần trải qua cảm giác nóng rát khi bị ớt dính vào mắt, mũi hay da. Tuy nhiên đối với hai anh em dị nhân này, chuyện đó quá bình thường. Càng choáng hơn là khi họ dùng ớt chà trực tiếp vào hai con ngươi của mắt, nhưng nó cũng không hề hấn gì. Sở hữu năng lực đặc biệt này mà hai vua ớt của Việt Nam đã nổi tiếng khắp thế giới với những màn trình diễn có 102 với ớt. Liệu các bạn có muốn thử một chút để xem mình có phải là vua ớt thứ ba hay không? Hai, Nguyễn Văn Diệu, bơm bánh xe bằng mắt. Bạn nào là fan của X-Men chắc chắn không thể không biết đến nhân vật Cyclops với năng lực bắn tia năng lượng từ mắt. Nhưng đó chỉ là những giả tưởng trên phim, và nếu như bạn biết ngoài đời thật cũng có một dị nhân như Cyclops. Tuy là không bắn ra năng lượng, nhưng có thể phun ra sữa hay thổi bong bóng, liệu bạn có bị sốc không nhỉ? Dị nhân mà thế giới hôm nay muốn nói đến là ông Nguyễn Văn Diệu, 55 tuổi ở quận 7, thành phố Hồ Chí Minh. Người đàn ông này có thể bơm bánh xe, bán sữa, thổi bong bóng, thổi sáo, thổi nến và phóng phi tiêu bằng mắt. Bạn có tin không? Chúng ta có thể khóc ra nước mắt, chứ làm sao có thể phun ra sữa nhỉ? Ông Diệu cho biết, ông phát hiện khả năng khác biệt của mình từ năm 7 tuổi, khi uống nước mà nước lại tràn ra từ hai mắt. Không lâu sau đó, ông có thể kiểm soát được điều này và làm được những điều mà người khác không thể làm được. Với khả năng kỳ lạ này, ông được Trung tâm Sách Kỷ lục Việt Nam công nhận danh hiệu kỷ lục người dùng mắt phun sữa thanh tia dài 2,60 m. Wow! Hôm nay đồng nghiệp kỷ lục gia xin dự của chúng ta và cảm ơn tất cả quý vị. 1. Nguyễn Phùng Phong. Dị nhân cuối cùng trong danh sách hôm nay là kỷ lục gia về trí nhớ siêu phàm Nguyễn Phùng Phong, sinh năm 1982 tại Đồng Nai. Nguyễn Phùng Phong được mọi người biết đến và xem như dị nhân khi sở hữu một bộ óc có 102. Anh đã xác lập kỷ lục thế giới về trí nhớ ở hạng mục nhớ 198 quốc kỳ đảo ngẫu nhiên trong thời gian nhanh nhất vào tháng 9 năm 2016. Trở thành người Việt Nam đầu tiên được một tổ chức kỷ lục thế giới vinh danh liên quan đến khả năng trí nhớ siêu hạng. Trước đó, cũng bằng bộ não siêu phàm của mình, anh đã xác lập kỷ lục Việt Nam nhờ khả năng ghi nhớ và đọc lại thứ tự của 500 con số có 2 chữ số, quả là khó tin. Với tài năng của mình, kỷ lục gia Nguyễn Phùng Phong cũng đã góp phần vào quá trình tổ chức cuộc thi siêu trí nhớ Việt Nam năm 2019. Việc tổ chức thành công giải đấu siêu trí nhớ năm nay đã giúp Việt Nam trở thành quốc gia thứ 39 có giải đấu siêu trí nhớ quốc gia, là điều kiện tiên quyết và quan trọng để Việt Nam bắt đầu xuất hiện trên bản đồ trí nhớ thế giới. 120 đi. 120 là vị trí của đất nước Philippines. Vâng, chính xác, Philippines. Gambia. Gambia, chính xác. Các bạn thấy sao về những dị nhân của chúng ta? Thật đáng tự hào đúng không? Nếu còn biết người Việt Nam nào sở hữu năng lực đặc biệt này, các bạn hãy comment bên dưới để mọi người biết nhé. Hãy like và share video để cho mọi người cùng xem. Và đặc biệt, đừng quên follow kênh để không bỏ lỡ những video hấp dẫn của thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại!